Phương tiện giao thông đường bộ. Xe đạp. Xe đạp điện. Xe máy. Xe xích lô. Xe ba gác. Xe hơi. Xe taxi. Xe cảnh sát. Xe ben. Xe khách. Xe tải. Xe buýt. Xe bồn. Xe trộn bê tông. Xe đầu kéo. Xe cần cẩu. Xe lu. Máy xúc. Xe ủi. Máy cày. Xe cứu hỏa. Xe cứu thương. Phương tiện đường thủy. Tàu ngầm. Con thuyền. Thuyền buồm. Du thuyền. Phà.